Nếu Wan-Bissaka nhanh hơn, quyết đoán hơn sau pha chuyền bóng tốt đến từ Højlund thì có lẽ MU đã có thể giành chiến thắng trước Burnley. MU bước vào trận đấu tại vòng 35 ngoại hạng Anh với đội bóng áp chót trên bảng xếp hạng là Burnley và có được thế trận tấn công dồn ép. Tuy nhiên, phải sang tới hiệp 2, Quỷ đỏ mới có được bàn khai thông bế tắc sau nỗ lực của Anthony. Mặc dù vậy, những sai lầm nơi hàng thủ một lần nữa khiến MU phải trả giá khi bị gỡ hòa ở những phút cuối trận. Sau cú đá phạt 11m thành công của Andoni trước lúc Anthony ghi bàn, MU lẽ ra có thể vượt lên ở phút 54 nếu như Wan-Bissaka tự tin hơn. Ở pha bóng đó, Wan-Bissaka có cơ hội dứt điểm tuyệt vời sau đường chuyền của Højlund, nhưng hậu vệ này lưỡng lự bị đối thủ cướp bóng ngay trong chân. Trên mạng xã hội, các fan khen Wan-Bissaka di chuyển khôn ngoan nhưng cũng mắng tới tấp vì chỉ có việc sút bóng cũng không xong. Sau bao đời huấn luyện viên, Wan-Bissaka cũng không biết sút bóng là như thế nào. Suy sụp Wan-Bissaka, hậu vệ cánh đá thế này thì hỏng. Wan-Bissaka mà vào tay Pep thì loại từ lâu rồi. MU phải mua hậu vệ cánh mới thôi. Liên quan tới Wan-Bissaka, huấn luyện viên Erik ten Hag có lý do để phỏng vấn trọng tài phòng VAR khi MU không được hưởng 11m trong trận 1-0 trước Burnley. Lúc này, Anthony thực hiện quả tạt đưa bóng chạm tay Vitinho trong vòng cấm, song MU không được hưởng 11m. Ten Hag tỏ ra thất vọng với tổ trọng tài phòng VAR. Ông viện dẫn Quỷ đỏ bị thổi 11m trong tình huống tương tự khi Aaron Wan-Bissaka để bóng chạm tay trong khu vực cấm địa ở trận thắng Coventry tại bán kết FA Cup 21 tháng 4. Chúng tôi đã phải chịu rất nhiều phạt đền. Tình huống trong trận này, Onana phạm lỗi với một cầu thủ Burnley là hợp lý, nhưng còn những lần khác thì không. Nếu trọng tài bắt lỗi Wan-Bissaka để bóng chạm tay, vậy pha bóng của Vitinho thì tại sao lại bỏ qua? Sự liên quan nằm ở đâu? Chúng tôi phải tự soi gương và coi lại chính mình. Chúng tôi đã phạm sai lầm, nhưng họ cũng phải chịu trách nhiệm và nhận đây hiểu một quyết định không tốt sẽ ảnh hưởng thế nào tới đội bóng.